đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Trường Tương Tư lộ tạo hình đầu tiên, thất vọng với tạo hình đầu tiên của Dương Tử và Đàn Kiện Thứ trên phim Trường Tương Tư. Sau nhiều thông tin được đưa ra, có vẻ như cuối cùng dự án phim Trường Tương Tư cũng đã ấn định dàn diễn viên chính gồm Dương Tử, Đặng Vi, Trương Vãn Ý và Đàn Kiện Thứ. Mới đây, một số tạo hình đầu tiên của dàn diễn viên trong phim đã được đăng tải và nhanh chóng thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Trong những hình ảnh được hé lộ, Dương Tử có tạo hình giả trai khá đơn giản. Đây chính là tạo hình của nữ chính Tiểu Yêu khi xuống nhân gian tìm người thân. Dù hình ảnh khá mờ, nhưng cư dân mạng vẫn dành cho nàng Tiểu Hoa những lời khen có cánh vì sự đáng yêu. Thế nhưng, cũng có không ít người cho rằng, tạo hình này của Dương Tử trông giống hệt với hồi giả trai ở Hương Mật Tựa Khói Sương và Thanh Trâm Hành. Đại đa số đều cho rằng tạo hình của nhân vật chính trông trẻ tiền, không có khí chất. Tuy nhiên vì gương mặt tròn dễ sưng, Dương Tử không hề cuốn hút tí nào trong hình tượng mới, thậm chí cô nàng còn có phần dược hơn so với những hình ảnh nữ chính cổ trang trước đây. Khác với hình ảnh gây tranh cãi của Dương Tử, dàn nam thần của Trường Tương Tư lại thuộc hàng đẹp, số dách, bù lại cho nữ chính. Đúng như dự đoán, những cái tên Mỹ Nam lần lượt tham gia Trường Tương Tư là Trương Vãn Ý, Đàn Kiện Thứ và Đặng Vi. Bên cạnh nữ chính Dương Tử, dàn Mỹ Nam trong Trường Tương Tư cũng được hé lộ tạo hình đầu tiên. Theo đó, nhân vật nổi bật nhất ở hậu trường chính là Đàn Kiện Thứ. Trong bộ phim này, anh chàng đảm nhận vai Tương Liễu, tạo hình tóc trắng phiêu dật của chàng Mỹ Nam này vừa xuất hiện đã đốn tim khán giả. Sau Đàn Kiện Thứ, Đặng Vi cũng nhận được rất nhiều lời khen ngợi vì vẻ ngoài điển trai của mình khi vào vai Đồ Sơn Cảnh. Vốn sở hữu gương mặt cực hợp cổ trang nên dù là tạo hình trong Ngộ Long, Trường Nguyệt Tẩn Minh hay Trường Tương Tư thì chàng Mỹ Nam này cũng cân hết. Được cho là nam chính của Trường Tương Tư nên tạo hình của chuyên hút do Trương Vãn Ý đóng cũng nhận được nhiều sự chú ý của khán giả. Tuy không nhìn rõ mặt, trang phục lại có phần đơn giản quá thế nhưng đại đa số mọi người đều cho rằng Trương Vãn Ý có thể cân được tạo hình cổ trang. Sở hữu dàn diễn viên với visual cực chất lượng, Trường Tương Tư được khán giả đặt kỳ vọng rất lớn. Tuy nhiên, nhiều người vẫn thắc mắc không biết nam chính trong phim sẽ là ai. Theo nguyên tác, Đồ Sơn Cảnh, Đặng Vi chính là tình yêu cuối cùng của Tiểu Yêu, Dương Tử. Tuy nhiên, thời lượng xuất hiện của Đồ Sơn Cảnh lại ít hơn hẳn chuyên hút Trương Vãn Ý. Những hình ảnh trên là tạo hình khi chụp poster của dàn diễn viên. Ngự Giao Ký, Nhậm Gia Luân bị nghi mua hot search tự tân bốc bản thân dù đóng phim dở tệ, được lên hot search mặc cho diễn xuất bị chê. Diễn xuất của Nhậm Gia Luân trong Ngự Giao Ký bị khán giả cho là đang dùng chiêu trò. Ngự Giao Ký là bộ phim đang được khởi chiếu với sự góp mặt của hai cái tên đình đám của màn ảnh Hoa ngữ là Địch Lệ Nhiệt Ba và Nhậm Gia Luân. Tuy thu về những số liệu khá ổn định, diễn xuất của cả Địch Lệ Nhiệt Ba và Nhậm Gia Luân đều không được đánh giá cao. Mới đây, nam diễn viên Nhậm Gia Luân còn vướng vào nghi vấn tự bỏ tiền ra để đánh bóng tên tuổi. Cụ thể, mới đây, sau khi xuất hiện với cảnh bị Kỷ Vân Hòa, Địch Lệ Nhiệt Ba đâm hot search, Nhậm Gia Luân chuyển đổi 6 biểu cảm trong 30 giây trên Weibo thu hút sự chú ý của cư dân mạng. Theo đó, nhiều người cho rằng biểu cảm của Nhậm Gia Luân khi diễn cảnh này đã biến đổi rất linh hoạt và lột tả được tốt tinh thần nhân vật. Đây là cảnh phim đòi hỏi diễn viên phải thực sự tập trung để nắm bắt sự biến đổi trong tâm lý nhân vật, từ một người cá ngây ngô, hoàn toàn tin tưởng vào người mình yêu, Trường Ý, Nhậm Gia Luân, ngỡ ngàng xen lẫn đau đớn vì bị phản bội. Những cảm xúc đau đớn đã được Nhậm Gia Luân thể hiện tương đối trọn vẹn trong cảnh quay này. Tuy nhiên, ngay sau khi hot search xuất hiện, netizen đã có những ý kiến trái chiều về diễn xuất của Nhậm Gia Luân. Nhiều khán giả cho rằng diễn xuất của nam diễn viên chưa đến mức xuất sắc như Phan Tung Hô. Được kỳ vọng là thế nhưng diễn xuất của Nhậm Gia Luân thậm chí còn không được đánh giá cao bằng Địch Lệ Nhiệt Ba. Với những gì Nhậm Gia Luân đã thể hiện trong Ngự Giao Ký, nhiều khán giả ngay lập tức đặt ra nghi vấn nam diễn và đoàn làm phim đang dùng chiêu trò nhằm đánh bóng hình tượng nhưng bị lạm dụng một cách thái quá. Điều này hoàn toàn là dễ hiểu khi tập phim mới nhất của Ngự Giao Ký chính là tập mở đầu giai đoạn bi thương nhất của bộ phim. Chính vì vậy, diễn xuất của hai diễn viên chính ít nhiều cũng phải nhận sự soi xét hà khắc của khán giả. Mong rằng trong những tập tiếp theo, diễn xuất của các diễn viên sẽ được cải thiện. Ngự Giao Ký có tổng cộng 22 tập, thời lượng phim 45 phút một tập. Hiện bộ phim đang được phát sóng vào lúc 17 giờ 0 phút các ngày thứ Tư, thứ Năm, thứ Sáu, thứ Bảy độc quyền trên YouTube. La Vân Hy nên duyên với Mao Hiểu Đồng trong phim chuyển thể đẫm nước mắt Gấm Rách. Thông tin La Vân Hy và Mao Hiểu Đồng sẽ đóng chính trong tác phẩm Gấm Rách đang gây xôn xao dư luận. Trên mạng xã hội vừa xuất hiện thông tin tiểu thuyết Gấm Rách của Phỉ Ngã Tư Tồn sẽ được chuyển thể thành phim.
Dàn diễn viên dự định tham gia gồm La Vân Hy, vai Dịch Chí Duy, Mao Hiểu Đồng, vai Phó Thánh Hâm, Vương Tử Dị, vai Giản Tử Tuấn. Tin tức dù chưa được đoàn phim xác nhận nhưng vẫn nhận được sự quan tâm của dư luận, đặc biệt là fans của tiểu thuyết gốc vì tác phẩm này thuộc thể loại ngược tâm, từng khiến khán giả tốn rất nhiều khăn giấy, gấm rách xoay quanh chuyện tình cảm đầy đau khổ và thù hận của Dịch Chí Duy, Phó Thánh Hâm, Giản Tử Tuấn. Đáng nói, nam chính và nam phụ của tác phẩm đều không phải người tốt, họ sẵn sàng hy sinh nữ chính để đạt được mục đích riêng. Phó Thánh Hâm và Giản Tử Tuấn là thanh mai trúc mã, tình cảm nhẹ nhàng và nồng ấm, thế nhưng, anh ta sẵn sàng dồn cha của nữ chính vào đường cùng, khiến gia đình cô lâm cảnh khốn đốn. Phó Thánh Hâm là con cả nên phải gánh trên vai trọng trách vực dậy sự nghiệp của cha. Cùng đường, cô đến xin sự giúp đỡ của nam chính Dịch Chí Duy. Trớ trêu thay, gia đình hai bên từng có thù oán trong quá khứ. Vì thế, Dịch Chí Duy có giang tay giúp đỡ cô thì cũng nhẫn tâm hủy hoại cuộc đời cô. Sau cùng, Phó Thánh Hâm chỉ là con rối để Dịch Chí Duy và Giản Tử Tuấn thao túng trong tay. Tâm lý nhân vật trong tác phẩm này tương đối nặng nề. Vì vậy, diễn viên cần phải có đủ năng lực và kinh nghiệm để thể hiện được sự đau khổ, bi thương của từng vai diễn. Trong số 3 diễn viên, người tham gia nhiều tác phẩm truyền hình nhất là Mao Hiểu Đồng. Cô có gương mặt xinh xắn hiền lành, khả năng diễn xuất ổn định nên nhận được nhiều kỳ vọng. La Vân Hy từng gây ấn tượng mạnh mẽ với khán giả thông qua vai nam phụ si tình nhuận ngọc trong Hương Mật Tựa Khói Sương. Tuy nhiên, Dịch Chí Duy là tra nam cặn bã độc ác với nội tâm phức tạp. Xét cả về ngoại hình lẫn năng lực diễn xuất, vai diễn này sẽ là thử thách rất lớn đối với nam diễn viên sinh năm 1988. Người cuối cùng là Vương Tử Dị, vốn xuất thân là ca sĩ thần tượng và chưa có nhiều kinh nghiệm diễn xuất. Anh không được đặt nhiều kỳ vọng khi đảm nhận vai Giản Tử Tuấn. Khán giả lo lắng Vương Tử Dị không thể diễn tả được hết sự mưu mô xảo quyệt của nhân vật này. Công Lệ, Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh và loạt sao Cbiz khóc thét vì quy định mới của Quảng Điện. Nếu quy định mới của Quảng Điện đưa vào áp dụng thì rất nhiều những ngôi sao tên tuổi của Cbiz sẽ gặp khó khăn lớn. Ngày 26 tháng 3, trên Weibo đã lan truyền quy định mới của Quảng Điện, cơ quan điều hành cấp bộ trực thuộc Quốc vụ viện của Trung Quốc. Theo đó, các diễn viên không được lồng tiếng mà phải sử dụng giọng thật khi quay phim. Đây là biện pháp nhằm mục đích nâng cao diễn xuất của các nghệ sĩ. Tuy nhiên, cộng đồng mạng Trung Quốc đã chia làm hai luồng ý kiến. Tất nhiên, một phe thì ủng hộ cực lực bởi điều này sẽ yêu cầu diễn viên phải trau dồi kỹ năng diễn xuất và đài từ nhiều hơn, loại dần những bình hoa di động trong ngành truyền hình, điện ảnh. Một bộ phận thì cho rằng quy định mới sẽ gây khó dễ cho rất nhiều ngôi sao có thực lực nhưng lại bị hạn chế giọng nói. Tiêu biểu cho những diễn viên này phải kể đến Tôn Lệ, cô là bà Hoàng của mảng truyền hình nhưng giọng nói nhẹ nhàng lại là một hạn chế khi đảm nhận những vai diễn có uy lực. Chính vì thế mà Tôn Lệ khi tham gia Chân Hoàng truyện và Mị Nguyệt truyện phải lồng tiếng, hay như Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, hai nữ hoàng rating hàng đầu của Cbiz cũng có giọng nói không ổn lắm. Trong Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa, Dương Mịch đã bị chê vì giọng thật thều thào của mình. Bởi lẽ, nữ diễn viên vừa yếu về đài từ vừa có giọng nói không hay. Khi đọc thoại, nữ diễn viên thường bị dính chữ, khó nghe rõ nội dung và không biểu đạt được cảm xúc. Nhiều phim của Dương Mịch đều phải sử dụng phương thức lồng tiếng, chỉ đến vài phim gần đây cô mới dùng giọng thật. Tuy nhiên, khán giả vẫn chưa thể cảm nhận được cảm xúc qua lời thoại của nữ diễn viên. Tuy nhiên, rất nhiều khán giả tin rằng một diễn viên giỏi sẽ tìm mọi cách để khắc phục điểm yếu của mình. Như tài tử Thiên Long Bát Bộ Hồ Quân từng chia sẻ việc diễn viên dùng giọng thật trên phim là điều cơ bản mà một người diễn viên phải làm được. Nếu lo lắng, hãy nhìn tấm gương Châu Tấn. Rõ ràng, giọng nói của cô ấy bị nhiều ý kiến trái chiều. Có người thì khen mà ma mị, có người lại chê trầm khàn như giọng bà già. Tuy nhiên, đài từ của Châu Tấn rất tốt nên dần dần, người ta không còn để tâm đến màu giọng nữa. Do đó, nếu quy định trên của Quảng Điện là thật thì các sao Hoa ngữ giờ sẽ phải tập trung luyện tập kỹ năng đài từ của mình để có thể nâng tầm diễn xuất.